Trong câu chuyện ngày hôm nay, không phải một vị hoàng đế, không phải một nhà sư, cũng không phải một bác sĩ, mà là bộ não của chính chúng ta. Giả sử bạn đang sống cách đây khoảng 50.000 năm, một mình, trong rừng rậm châu Phi, mặt trời thì sắp lặn. Bạn nghe thấy bụi cây phía sau khẽ rung lên. Chỉ có hai khả năng. Thứ nhất, chỉ là gió. Khả năng thứ hai, có một con sư tử đang rình mồi. Thế thì bạn sẽ làm gì? Nếu quay lại đường cũ và bỏ chạy, trong trường hợp đó chỉ là gió, thì bạn sẽ mất vài phút cuộc đời thôi. Không có gì nghiêm trọng. Nhưng nếu bạn nghĩ chắc chỉ là gió thôi, và bạn không bỏ chạy, trong khi thực sự có một con sư tử đang ở đó, bạn có thể mất cả mạng sống. Qua hàng chục nghìn năm tiến hóa, bộ não con người học được một nguyên tắc rất đơn giản: thà báo động nhầm còn hơn bỏ sót nguy hiểm. Đó là lý do chúng ta rất giỏi nhìn thấy quy luật, kể cả khi quy luật ấy không thật sự tồn tại. Khi nhìn lên bầu trời, bạn có bao giờ thấy một đám mây giống hình con rồng chưa? Hoặc khuôn mặt của một người già? Đám mây không hề cố tạo thành gương mặt. Chính bộ não của chúng ta đã làm điều đó. Hiện tượng này có tên là pareidolia, xu hướng nhìn thấy hình ảnh quen thuộc trong những thứ ngẫu nhiên. Chúng ta nhìn thấy khuôn mặt trên mặt trăng, thấy con vật trong mây, thấy bóng người trong bóng tối. Bộ não thích tạo ra ý nghĩa. Hôm nay, một người đi đám tang, một tuần sau phát hiện ung thư. Bộ não lập tức hỏi, có liên quan không? Một người khác đi hàng chục đám tang, không sao cả. Điều lạ là bộ não gần như không nhớ trường hợp thứ hai. Nó nhớ trường hợp đầu tiên và nhớ rất rõ, vì trường hợp ấy bất thường và mang lại cho nó cảm xúc mạnh mẽ hơn. Tâm lý học gọi hiện tượng này là thiên kiến xác nhận. Nghĩa là khi đã tin một điều, chúng ta sẽ vô thức tìm mọi ví dụ để chứng minh nó đúng, đồng thời cũng bỏ qua những ví dụ ngược lại. Nếu bạn tin mèo đen mang lại xui xẻo, mỗi lần gặp mèo đen rồi có chuyện không may, bạn sẽ nhớ rất lâu. Nhưng hàng trăm lần gặp mèo đen mà chẳng có chuyện gì, chúng ta sẽ quên và cố quên một cách sạch sẽ. Đây không phải vì mình kém thông minh. Đây là cách bộ não của tất cả chúng ta hoạt động. Có một câu Latin rất nổi tiếng, tạm dịch là sau đó nên là vì đó. Nói cho dễ hiểu thì nếu uống một loại lá cây, một tuần sau tôi khỏe hơn, vậy lá cây chữa khỏi bệnh. Tôi đi đám tang, 2 tháng sau ung thư di căn, vậy đám tang là nguyên nhân. Nhưng hai sự kiện xảy ra nối tiếp nhau không có nghĩa sự kiện đầu gây ra sự kiện sau. Nếu không, mỗi sáng mặt trời mọc sau khi gà gáy, chúng ta sẽ phải kết luận con gà đã làm mặt trời mọc lên. Điều đó nghe khá buồn cười, nhưng bộ não của chúng ta nhiều khi suy luận theo đúng cách ấy. Như vậy, vì cái chết mang theo một cảm xúc mãnh liệt, sợ hãi, đau buồn, lo lắng và bất lực. Những cảm xúc mạnh này làm ký ức trở nên rất sắc nét. Bạn có thể quên mình ăn gì vào thứ Ba tuần trước, nhưng lại nhớ rất rõ mình mặc gì trong đám tang của một người thân cách đây 10 năm. Bộ não ưu tiên lưu giữ những ký ức gắn với sinh tồn, và cái chết là chủ đề quan trọng nhất của sinh tồn. Điều này nghĩa là mọi niềm tin đều sai, có phải không? Không. Và đây là điểm tôi muốn chúng ta phải suy nghĩ thật công tâm. Trong lịch sử, có rất nhiều niềm tin ban đầu được giải thích sai, nhưng lại xuất phát từ những quan sát đúng. Người xưa không biết vi khuẩn, nhưng họ biết chạm vào xác chết có thể khiến người khác bệnh. Họ không biết vì sao. Họ gọi đó là uế khí hay tà khí. Hôm nay
chúng ta gọi đó là vi khuẩn hoặc virus. Như vậy, quan sát có thể đúng, nhưng cách giải thích có thể thay đổi theo thời đại. Vậy khoa học có khác gì không? Có, và đây là điểm khác biệt lớn nhất. Khoa học không hỏi anh tin điều gì. Khoa học hỏi nếu điều đó đúng, có cách nào để chứng minh nó sai không? Một giả thuyết khoa học phải chấp nhận khả năng bị bác bỏ, còn một niềm tin thường chỉ tìm bằng chứng để củng cố chính nó. Đây không phải cuộc chiến giữa khoa học và văn hóa. Đây là hai cách rất khác nhau để con người đối diện với thế giới. Bởi điều đáng quý nhất của khoa học không phải là nó luôn đúng, còn điều đáng quý nhất của văn hóa không phải là mọi truyền thống đều đúng, mà là nó lưu giữ ký ức của hàng ngàn năm con người đã sống, đã sợ hãi và đã cố gắng lý giải những điều mình chưa hiểu. Và giờ đây, khi đã hiểu bộ não của chính mình, chúng ta có thể bắt đầu cuộc hành trình qua các nền văn minh, không phải để phán xét mà để lắng nghe. Bởi mỗi nền văn minh đều có một câu trả lời riêng cho cùng một câu hỏi: điều gì xảy ra sau cái chết?